xin chia sẻ với cả nhà đây là đội 103 nha, cái giải đua ghe Phước Long năm 2025 cả nhà. Bây giờ sẽ là đội chùa Văn Cô Chốc Mây và Khó Thung. Đó rồi chú, tới ngã ba rồi. Chùa Văn Cô Chốc Mây sẽ đường bơi số 1 và Khó Thung sẽ bơi đường bơi số 2. Văn Cô Chốc Mây là màu đỏ sẫm nha. Không kỳ ơi, thua nữa anh ơi, anh ơi, mình từng thua, Wow, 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 wow.